như cái vùng sông Mekong, đất mát, cờ lờ mờ về kết nối kinh tế, hạ tầng giao thông, giảm nghèo bền vững ở khu vực như cái vùng sông Mekong, đất mát, cờ lờ mờ về kết nối các nền kinh tế, hạ tầng giao thông, hợp tác của khu vực như cái vùng sông Mekong, đất mát, cờ lờ mờ